Thanh Thảo và Thanh Trần rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Và chắc chắn là ngày hôm nay chúng ta sẽ có những câu chuyện rất là vui, rất thú vị từ cả một cái quá trình chúng ta mang thai và sinh con như thế nào. Bên cạnh đó cũng hiểu được tâm tư tình cảm của một bà mẹ bỉm sữa. Để rồi từ câu chuyện của chúng tôi chắc chắn là sẽ nhận được sự đồng cảm nhiều hơn từ phía các ông chồng. Nhưng ngày hôm nay chị và em lại một lần nữa được dịp nghe được những câu chuyện của mẹ bỉm sữa khác. Vâng, thưa quý vị, và khách mời của chúng ta ngày hôm nay là một mẹ bỉm sữa còn rất là trẻ, đó là bạn Thanh Thủy. Xin mời Thanh Thủy ra đây ạ. Rồi, mời em. Trong mẹ bỉm sữa giống như hot girl đúng không? Xinh xắn. Thủy có thể giới thiệu một tí xíu về mình. Dạ, em tên là Phan Thị Thanh Thủy. Em năm nay 20 tuổi. Nghề nghiệp hiện tại của em là giáo viên dạy nhịp điệu mầm non. Em có một bé gái 11 tháng ạ. Bạn kết hôn được bao lâu rồi? Dạ 2 năm rồi chị. 2 năm rồi bắt đầu mới có bé đầu tiên. Có nghĩa là hết 1 năm đầu là mình bắt đầu có bé phải không? Dạ đúng rồi chị. Bước vào cái chuyện bí bầu, biết tin có bầu rồi á, cái cảm xúc của mình sao? Lúc đó em cũng đang đợi em bé. Cho nên á, mỗi lần mà em đi vô bệnh viện khám á, là có lúc á, thì bác sĩ nói là chưa có tin gì hết. Có lúc á, là em đã xét nghiệm rồi, đã thử que ở nhà rồi đó, thì nói là đã 2 vạch rồi. Nhưng mà đi vô khám á, thì bác sĩ nói lại là không có. Mình á, thì mình thử có rồi mà bác sĩ vô không có thì mình về mình lo. Bác sĩ còn hù á, nói là mình bị thai ngoài tử cung. Lúc đó thì vợ chồng em cũng đang trông con. Mà nghe tin đó em lo, em buồn, em khóc nhiều lắm. Cái ảnh mới nói thôi từ từ đi, coi duyên nó tới thì tới thôi, chứ bây giờ lo nhiều nó cũng không làm được gì hết. Xong rồi tầm tuần lễ sau á, đi khám lại thì em bé nó được 9 tuần. Dạ đúng là 9 tuần. Có nghĩa là lúc đó là bé nhỏ quá, siêu âm không có thấy. Vậy bạn Thủy thì lúc mà mình mang bầu thì cái ngoại hình của mình thay đổi gì không? Cái lúc mà em vừa mới có bầu xong đó thì em nghĩ em sẽ là một mẹ bỉm sữa xinh đẹp. Tại vì sao cô dạy thể dục nhịp điệu mà. Dạ đúng rồi, nhưng mà cái đó nó chỉ được tầm 3-4 tháng đầu thôi. Lúc mà 5-6 tháng á, là bắt đầu lên cân dù rồi, là lúc đó em y như là không nhận ra mình luôn á, không nhận ra mình luôn á. Trời ơi. Là cái dáng nó xồ xề lắm. Nói chung lúc đó thì em cũng sợ. Nhưng mà mỗi lần mà em vô chổng em siêu âm á, thì bác sĩ đều nói là coi em khỏe, coi em lên cân đều, rồi không có nhỏ hơn so với những đứa trẻ khác. Thì em nói thôi kệ đi, bây giờ mình không nghĩ là mình sẽ đẹp trong lúc bầu nữa, mà sau này sanh xong mình sẽ đẹp. Cho nên là thôi cứ ăn. Ở lúc đó ví dụ như là mặt có bị lên mụn nám hay là bụng có bị rạn hay là bị sao không? Dạ mặt mụn thì không có, nhưng mà có rạn á. Bụng em nó rạn nhiều lắm. Siêu âm á là bác sĩ đều hỏi một câu. Họ hỏi là em mấy đứa rồi? Em nói là em đứa đầu. Họ mới nói là ủa sao đứa đầu mà sao bụng em rạn dữ vậy? Cái họ tưởng đâu là em sanh đôi hay đợt trước gì rồi mới bụng mới rạn vậy đó. Em nói trời, em đứa đầu tiên đó mà da bụng em nó mỏng quá hay sao, nó rạn nhiều quá. Em thì em không bị rạn, tại vì từ trước khi mà lúc mà nghe có bầu là phải sức vô trong bụng để cho nó không bị rạn đó. Thoa là giống như là một cái liệu pháp tinh thần để xoa dịu mình rạn quá vậy trời, giống như là nó là một huy chương vàng danh giá dành cho những người phụ nữ hy sinh vì con cái thôi, đúng không? Bình thường. Chị thấy bụng rạn là bình thường. Ông rạn được như tôi không? Ông rạn được như tôi không? Nói vậy. Bây giờ ông uống bia đi, ông uống cỡ nào uống, ông có rạn được như tôi không? Uống bia không bao giờ rạn nha, bụng bầu mới rạn. Kỳ á. Cái vấn đề là ông xã em khi mà thấy cái bụng của vợ có nhiều cái vết rạn như vậy thì có chia sẻ với em điều gì không? Dạ thì lúc mà nó rạn á thì em đâu biết đâu, tại vì em bị rạn phần dưới á, còn trên rúng thì không có. Ở dưới á là cái bụng nó lúp ra tới đây rồi, là ở dưới là mình không thể nào nhìn thấy được. Không thấy. Cái ảnh mới xoa bụng này kia, ảnh nói trời ơi, sao bị rạn vậy? Em nói giỡn hoài có thấy đâu. Xong cái ông mới nói là bị rạn vậy rồi quá trời rồi, bây giờ không thấy gì nữa. Cái em mới đổi kiến, em đê cái kiến em đặt xuống như bụng này nè. Cái em thấy em nói trời chết rồi, tự nhiên thấy ở trên nó không rạn mà ở dưới nó rạn rồi giờ sao. Cái lúc đó ổng mới chạy đi mua thuốc về sức, rồi ổng nghe mấy bà chị rồi mẹ này kia đó chỉ là làm dầu dừa rồi làm 3 cái dầu gất gì đó, xong nói chung là sức trong thời gian có bầu á. Rồi lúc đó là em bắt đầu em sức vô. Nói chung là em có cảm giác là nó cũng giảm được á. Nhưng mà anh hỏi em một vấn đề là ai sanh con á thì một là cũng bị bụng bự, hai là rạn. Nếu như em được chọn á, một á là em bị rạn nhưng mà em mốt em nằm than này kia hay là em dằn muối gì đó thì em sẽ có eo này kia để em mặc đồ. Thay vì hồi đó em mặc hở eo nhưng bây giờ em không mặc hở nữa thì em mặc kín luôn. Nhưng mà eo nhỏ thì em chịu cái đó.
hay là bụng đầy mỡ mà không rạn. Vậy lúc đó cũng đâu có mặc đồ được. Cái em mới nói thôi giờ rạn thì rạn rồi, giờ có biết làm sao thôi chọn cái kia đi. Cái lúc đó là ảnh quyết tâm là sau này em sanh xong rồi anh sẽ tìm cách để cho em giảm mỡ bụng. Trời ơi dễ thương quá ha. Ủa nhưng mà cái quy trình để lấy lại cái vòng eo đó chắc là nhiều mẹ cũng muốn nghe lắm đó. Lúc mà có bầu á thì ai cũng bụng bự hết rồi, mà lúc sanh xong á thì cũng do tùy cơ địa. Em thì hồi lúc mà em sanh xong á là do mẹ em cử á, mẹ em cho nằm than rồi lấy muối dằn bụng, rồi mỗi lần ăn xong là phải nằm sấp xuống đè bụng. Nói chung là kỹ lắm, cho nên bây giờ nó cũng đỡ. Với lại cơ địa của em thì nó cũng không có lên cân nhiều. Sanh xong là tầm 3 tháng sau là nó về lại à. Cũng là có sự giúp đỡ của chồng, của mẹ. Còn riêng em là chồng em kêu người về massage, làm spa tại nhà cho em để giảm bụng. Hay quá. Trời, đúng là những mẹ bỉm sữa rất là hạnh phúc. Còn ngày đi sinh thì có kỷ niệm gì không? Có thể chia sẻ. Ngày đi sinh kỷ niệm của nó đặc biệt lắm. Cái buổi sáng hôm đó đó là 39 tuần 4-5 ngày gì rồi. Cái lúc đó là chưa gì xanh gì hết, bình thường không sao hết. Cái tự nhiên sáng sớm ngủ dậy, cái mình có cảm giác là mình bị rỉ ói á. Cái chồng em á nó mới chở em đi lên bệnh viện đa khoa mà đó giờ đi khám thai á. Bác sĩ cũng nói là có dấu hiệu xanh rồi, nở được 2-3 phân gì đó. Bắt nằm đó từ sáng rồi đi xét nghiệm đủ thứ cái kiểu. Tới 4-5 giờ chiều á em mới nói là trời sao chưa đẻ nữa, sao chưa đẻ nữa. Tầm 6 giờ đó cái bác sĩ mới nói với em, Thủy ơi bây giờ em chưa sanh nhưng mà em có dấu hiệu là khuya em sẽ sanh, nhưng mà bệnh viện đa khoa của chị tối không có bác sĩ. Sao chơi khó người ta vậy? Xong lúc đó chồng em nghe nó run lên hết. Cái nó nói thôi bây giờ ráng chở đi qua bệnh viện lớn đi, chứ đợi tối mà lỡ có gì rồi vợ con ta làm sao. Đúng rồi. Xong lúc đó cái chồng em chở bằng xe máy đi xuống Từ Dũ á. Lúc mà đi á chồng em cứ Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật. Nghe bông không? Em hỏi ủa cái gì mà sao vợ sắp sanh rồi không nói chuyện với vợ mà cứ lẩm bẩm gì vậy. Cái ông mới nói là anh đang niệm Phật cho em đừng có đẻ giữa đường, đừng có đẻ giữa đường. Tại vì ông sợ em đẻ giữa đường. Cái vô chồng làm giấy tờ xong cái ông thách em rồi đẻ đi giờ đẻ đi, vô tới bệnh viện đó đẻ đi. Chọc ghẹo. Xong rồi cái em nằm, cái họ quấn cái bụng họ đo tim thai, xong rồi tí nữa em nằm thêm được 15-20 phút nữa đó, cái cơn đau nó ập xuống. Xong cái bác sĩ khám nói là rồi có dấu xanh rồi đó. Cái họ đẩy em lên chiếc xe lăn tới phòng xanh. Em nằm em hoàn toàn tỉnh táo luôn á. Cái lúc mà kêu em rặn á là 2-3 phát một á là không có ra em bé. Xong rồi người ta mới rạch cửa mình á. Em cũng không biết cảm giác gì luôn. Tại đau quá, lúc đó đau quá rồi. Họ không có nói gì hết. Cái chân em nó cứ run lên hết, không biết tại sao nó run nữa. Cái người ta nói bây giờ cái chân em run quá, người ta phải chích vô cái chân em cho nó đỡ run. Cái người ta nói là bây giờ em hết sức bình tĩnh, em lấy một hơi dài thiệt dài, em rặn một phát một là em gặp con liền luôn. Nhưng mà lúc mà rạch ra vậy là phải khâu lại đúng không? Dạ đúng rồi. Khâu lại không có cảm giác đau hay là yêu cầu sao không? Có. Thì lúc mà sanh xong á là em bé là nằm trên ngực mình rồi, là vui quá rồi, bây giờ em không biết gì nữa hết. Xong cái họ nói là bây giờ em nằm yên đi cho bác sĩ khâu lại. Cái em mới khum xuống dậy, em nói là bác sĩ ơi may đẹp nha, em đẻ một đứa thôi em không đẻ nữa. Trời ơi trời. Nhưng mà tại sao lúc đó là em lại hình dung là em chỉ sinh một bé thôi? Tại vì tới lúc đó là em cảm giác được là em quá mệt mỏi rồi. Nói chung là vừa mới đẻ xong đau quá rồi là em không bao giờ muốn có bầu lần thứ hai một đó. quyết định táo bạo luôn chị. Là em không đẻ nữa. Ta nói là khẳng định với bác sĩ may đẹp may bít luôn nha, đừng cho đẻ nữa nha. Đối với Thanh cũng mới có một đứa đầu à. Em sanh mổ mà trước khi mà vô mổ là người ta có hỏi là muốn may thường hay là may thẩm mỹ. Trời ơi, đương nhiên phải chọn may thẩm mỹ rồi. Ai cũng vậy, ai cũng muốn may đẹp hết trơn. Nhưng mà em có nghĩ là em có dặn dò gì không để là có đường dạ, ví dụ may đường này thẩm mỹ mình có thể đẻ đường dưới nữa. Có thể đẻ 2 đường mà em đẻ đường này rồi em sẽ đẻ đường này. Đó, có 2 sự lựa chọn. Rồi sau cái quá trình mà 1 tuần lễ ở bệnh viện, mấy mẹ con về nhà, cái ngày đầu tiên về nhà thì có bị cái gọi là cái gì á, bước qua cái quan niệm ai ẵm về là bước tính qua cách cái sẽ y chang người đó. Đúng rồi đó. Trước khi sanh á là tầm mấy tháng nữa sanh á là mẹ em có nói với hai vợ chồng em á là tụi con phải kiếm người nào dễ ăn dễ ngủ, ẵm em bé từ cái chiếc xe taxi mà về tới của hẻm nhà đó là ẵm vô nhà thì nó mới dễ giống như người đó. Cái lúc đó chồng em á là nó nói với mẹ là con dễ ăn dễ ngủ lắm, cho nên mẹ để con ẵm con đi. Tự đề cử bản thân. Cái mẹ em thấy á, là bây giờ nó cũng dễ ăn dễ ngủ nữa thôi, con mày thì mày ẵm chứ không lẽ giờ con mày đẻ tao dành. Đó xong cái ẵm về. Trời ơi em nói thiệt chứ em mà được ước lại chứ em nói thôi để con mới đẻ xong con ẵm con về chứ con không để chồng con ẵm á. Tại vì ảnh khó, bây giờ dễ
nhưng mà hồi đó mới đẻ ra khó cực kỳ. Thế thì cái giai đoạn mà 3 tháng đầu tiên nó khó đến mức như thế nào? Em á thì cũng không có chăm bé nhiều, mà tại vì trong tháng mình ở cữ mà, cho nên mẹ em không có cho ngồi gì hết trơn á, ngoài ngồi chỉ cho con bú thôi. Bú á thì cũng như con ta thôi, nhưng mà có điều nó bú chia theo cữ nhỏ. Là một lần nó bú không no, nó bú á là phải ôm mình sữa chắc cũng hơn nửa tiếng đó. Bú thì cũng không nói gì đi, ngủ á. Em bé gì đâu mà 11 giờ đêm, 12 giờ chưa ngủ. Mà nó không có chịu nằm chơi đâu nha. Em với mẹ em cứ thay phiên nhau ẵm lắc lư. Ru ngủ á, mỗi lần mà đặt nó xuống y như đặt bơm nổ chậm vậy đó. Cái câu này có nghe nha. Ai cũng vậy luôn á chị. Nhưng mà bé là uống sữa mình hay là uống sữa ngoài? Dạ bé uống sữa mẹ lúc 3 tháng đầu á. Rồi sau 3 tháng thì em cai sữa bé rồi. Vì mình ít sữa hay sao? Nói chung á là sữa thì cũng nhiều đủ uống á, nhưng mà em đã có một suy nghĩ trong đầu á là em muốn làm chủ tài chính. Cho nên em muốn là em sanh xong 3 tháng á thì em sẽ cho em bé uống sữa ngoài kèm vô, rồi em cai sữa mẹ luôn. Tại vì em còn đi làm á, với lại sữa em nó không có mát, cho nên á người khác nhìn vào, khi mà họ nhìn vào mình nuôi con của mình á, không có dạng như uống với con người ta đó, thì người ta nói, người ta sẽ nhìn vào mẹ người ta chê. Cho nên em cũng có cảm giác hơi buồn những vấn đề đó. Em không thích ai mà kiểu như có ý kiến về cách mình nuôi con của mình. Nhìn vô con mày còi quá, con mày ủa con sao con mày yếu quá vậy, nhìn không bằng con người ta, làm vậy cho mình cảm thấy áp lực nhiều hơn. Đúng rồi, nhiều khi là bé uống sữa mẹ đó thì đúng là nhìn con cứ roi chắc vậy đó, chứ không có béo ụ lên giống như là sữa công thức đâu. Nhưng mà thật ra cái giai đoạn đó là con có được cái đề kháng rất là tốt, thì chị nghĩ là cũng nên duy trì đó. Còn đối với em thì ở cái góc độ là một người mẹ rất là trẻ, cho nên là cái cách của những người bên ngoài nói vào làm cho em có một cái tác động mà em cứ nghĩ rằng là sữa mình nóng, chứ thật ra chị thấy là sữa mẹ là cứ là tốt nhất. Cái vấn đề mà sữa mát hay không đó chỉ là một phần nhỏ thôi, còn cái phần lớn là con em nó không chịu ti mẹ. Là do lúc em vừa mới sanh xong á là em chưa có sữa. Ti sữa bình đó là nó thích cái bình hơn. Sữa mẹ thì em phải dắt bằng tay để cho nó uống á. Chồng em thì vẫn thương con, vẫn muốn con uống bú sữa mẹ, nhưng mà kiểu như cũng không muốn thấy vợ mình cực như vậy á. Kiểu như nó mà chịu ti mẹ bình thường á thì mình ở nhà mình cho nó bú cũng được, chứ không cần phải đi làm kiếm tiền mua sữa ngoài chi. Còn mắc hơn. Hồi lúc mà chồng em mới vừa mua cái máy hút sữa về, không biết sai, chỉnh lên level 9, level 10, 11, như hút như một con bò chị, hút như một con bò chị. Trời, lúc đó em đau đớn, nó trời má ơi, không lẽ nó đau tới vậy. Xong tới khi đi ra ngoài hỏi người ta kêu chị chỉnh level 2, level 3 cho chị quất lên level 9 là có thể là gây chảy máu nha chị nha. Rồi đó, xong rồi cái khoảng thời gian lúc đó là em hút rất là nhiều sữa, em trữ trong tủ lạnh em hết chỗ để luôn. Đó, mà em đọc báo thì người ta nói là vừa cho con nút này có tạo ra cái sự nút, hoặc là đúng rồi, vừa cho cái máy hút sữa vô nó cũng sẽ kích thích tạo ra tuyến sữa mới, chứ không có phải là hút bằng máy là không có sữa đâu. Đúng rồi. Bạn có bị stress hay là trầm cảm sau sinh gì không? Có, tại vì á em không có ở chung với mẹ chồng, ở chung với mẹ ruột. Mẹ ruột em á thì thương em, muốn lo lắng cho em nhiều. Chồng em á thì cũng dạng thương, nhưng mà thường mấy ông đàn ông khác á thì chỉ biết lo làm kiếm tiền thôi. Còn chồng em thì hay quan tâm tới mấy cái chuyện kiêng cữ này kia đó, cho nên nó muốn chen vô cùng mẹ để lo cho em hơn. Lúc ở trong tháng á là mẹ em kêu á là bây giờ phải mua thuốc bắc về để cho em xong người này kia á. Mẹ kêu vậy thì chồng em đi mua, cũng lại đúng cái tiệm đó luôn, nhưng mà mua cái thang khác. Giống như nó có hai loại, một thang á là mình tới mình kêu người ta hốt, còn một thang là người ta đã hốt sẵn rồi, mình tới đó mình mua thôi. Chồng em á thì nó mua cái thứ hai, cho nên nó là tới đó mua xong cái về mà nó không phải cái loại này. Rồi nói chung là hai người cãi qua cãi lại, Cãi lộn luôn, cãi qua cãi lại. Mẹ là chửi chồng luôn. Dạ đúng rồi, mẹ chửi luôn. Mẹ nói là mày phải mua cái thang kia, cái thang kia nó mắc tiền hơn thì nó mới tốt. Nó sanh đẻ có một lần thôi, mày mua mấy cái thang này rồi hư người con tao này kia nọ. Cho chị xí chút xíu, nãy giờ mình là nửa chương trình rồi, nhưng mà chị muốn hỏi cái lý do là tại sao em gọi chồng em không gọi bằng anh hay là bằng ảnh hay là bằng ổng, mà là gọi bằng nó, hay là đó là cái thói quen hồi xưa giờ? Giống như là thường á thì cũng kêu chồng, có lúc kêu chồng, có lúc kêu anh, nhưng mà cũng hay giỡn nó này nó kia cho nó thân mật vậy đó. Thoải mái chị, không cần phải kiêng nể gì, trời ơi chồng mình mà. Chồng mình mà, phải chồng ai đâu Chỉ là lo một không? người bạn đời thôi mà, có gì đâu mà phải anh ấy. Trời. Thế thì bây giờ cái chi tiết trong những lúc mà cãi vã giữa mẹ với ông xã em á, thì nhiều lần như vậy là em là người chứng kiến, thì em đứng cửa giữa chắc cũng khó lắm ha. Bên chữ hiếu bên chữ tình đó. Đúng rồi. Chồng em á có cái tật á là ở bên ngoài á thì người ta chỉ cái gì về làm tốt cho vợ á thì đều làm hết, đều học hỏi lên YouTube này coi làm hết.
Còn mẹ em á thì chỉ làm những thứ mà từ xưa giờ ông bà mình truyền lại thôi. Không thích làm những cái gì mới lạ. Đó, cho nên hai người đụng nhau thì nó đối lập nhau. Em á thì em ở chính giữa, cho nên nó là cũng khó xử lắm. Hai người á làm cái gì làm cũng chỉ muốn tốt với em thôi. Cho nên em nói với chồng á là bây giờ anh thương em không? Nếu anh thương á thì anh nhịn mẹ đi, mẹ nói đâu có sai đâu. Hồi đó mẹ sanh em á mẹ cũng y vậy thì mẹ y vậy. Thì bây giờ em sanh á thì anh cứ để mẹ làm y vậy đi. Còn anh muốn làm thêm gì thì anh nói với mẹ, mẹ con thấy người ta làm cái đó như vậy, mẹ ok thì anh làm. Còn nếu mẹ không thì thôi khỏi làm, em cũng không sao hết. Bao giờ đối mặt với cái chuyện con mình bị bệnh chưa? Có, mới đây nè, sinh nhật em á là năm ngoái á, là sinh nhật em á là lúc đó em bầu lớn rồi, cho nên em không có tổ chức sinh nhật gì hết. Hai vợ chồng chỉ mua bánh kem là chở nhà đi ăn thôi. Năm đó cũng không gì đặc biệt. Có năm nay á là nó đặc biệt là do có thành viên mới á. Rồi nói chung là em vẽ nguyên một cái con đường màu hồng luôn. Kế hoạch cho ngày sinh nhật. Một kế hoạch to đùng luôn, hạnh phúc lắm. Xong cái tự nhiên á, trước ngày đó một bữa em bé em nó bị bệnh, nó bị sốt, bị tiêu chảy. Em với mẹ em mới dẫn vô bệnh viện để xét nghiệm này kia nọ. Xong bác sĩ nói là bây giờ con em nó bị vậy là nặng, cho nên phải nhập viện. Nói chung là em cũng hơi buồn thôi, nhưng mà bây giờ con mình nó vậy rồi, giờ vậy chứ sao giờ. Rồi em về tới nhà, chồng em đi làm về, chồng em bị tai nạn. Trời ơi, thế là mọi cái chuyện tôi ập xuống nghe đúng ngày sinh nhật của mình luôn. Bị tai nạn giao thông hả? Dạ. Nói chung là cũng nhẹ, chồng em chỉ bị lã hai bên đầu gối thôi, chứ không sao hết. Cái em mới để anh ở nhà nghỉ rồi đó, cái em vô bệnh viện tiếp với lại mẹ em với lại em bé. Xong tí nữa mẹ em về, cái em có một đứa em trai ruột á, nó bị sốt cũng 38, 39 độ á. Cái lúc đó mẹ em để em một mình giữ em bé ở trong bệnh viện luôn. Mẹ em về lo cho thằng nhỏ đó. Có nghĩa là ngay trong cái ngày sinh nhật của mình mà khá là nhiều chuyện, coi như là những người xung quanh là bạc 3-4 người là bị thương hết. Đã vậy xong rồi mẹ lại đi về chăm cho em nữa, nên thành ra chị này chị cứ cuống cuồng ở trên bệnh viện có một mình chị, nên là cái cảm giác là sẽ rất là tủi thân, phải không? Mình có khóc không? Có, bác sĩ nói sao đi vô đây nãy kêu đem đồ vô không đem gì hết vậy. Cái em đâu biết gì đâu, đem gì giờ. Cái bà nói là con bị sốt là phải tắm, là phải có khăn, phải có thao này kia. Em nói trời có biết đâu, tưởng đó trên bệnh viện có. Xong rồi lúc đó là nửa đêm canteen nó có bán, mới đi gõ cửa xin mấy cái phòng kế bên đó. Xin nói chị ơi cho em cái khăn đi, chị ơi cho em một cái thao đi, tí em trả cho. Nói chung là một cô gái còn khá trẻ, một bà mẹ ở cái độ tầm tuổi là 20 tuổi mà sinh ra thì được chính mẹ ruột của mình chăm sóc cho bé khoảng như hầu hết là 80% rồi. Cho nên là cái chuyện mà tự em một mình lo cho con mà ngay trong cái giai đoạn con bị ốm nữa thì nó rất là khó khăn. Vậy thì từ hồi đầu câu chuyện đến giờ nha, chị với Thanh rất là thích ông xã em, coi như là nghiên cứu cái gì tốt, cái gì được là có mang về cho vợ, rồi xong rồi tâm lý với vợ nữa chứ, rồi an ủi là sẽ tìm cách để làm cho em giảm mỡ bụng. Vậy thì đối với ảnh có cái khuyết điểm gì không? Có tật xấu gì không? Ảnh thì lo cho vợ, cũng chăm sóc con này nọ, cũng hiền lắm, cũng nghe lời mẹ này kia lắm. Mà chỉ có một cái là hai cha con nó không có hợp tuổi với nhau. Cho nên nó là cái kiểu như là âu yếm con rồi hung hít con này kia nọ, nó không chịu. Chồng em thì nó không có kiên nhẫn, kiểu như đụng tới con, cái con nó khóc cái nó mẹ ơi bé khóc rồi, em ơi vợ ơi bé khóc rồi, nó không chịu anh ẵm gì hết. Xong cái nó lại truyền qua người khác. Em thì lúc đó em cũng buồn, em nói hả, con gái nó mến cha nhiều hơn mến mẹ luôn á. Vậy mà sao gì đâu mà con mình nó đụng tới cha nó cái nó khóc lên. Cái em mới nói là anh phải quan tâm tới con nhiều hơn. Con nít đó thì anh phải chơi với nó nhiều thì nó mới thương được. Chứ cái lúc nhỏ em có cảm giác y như là đứa nhỏ đó là con riêng của em vậy đó. Ảnh không hề quan tâm đến nó. Em mà thấy chồng em không chơi với con em không thể nào mà em nói chồng người ta chơi con kìa, chồng người ta thương con quá trời sao mà không thương hay này kia. Em phải giả bộ em nói, em đọc báo em thấy người ta nói là bố mà chơi với con nhiều con thông minh lắm đó nha. Trời ơi, chịu khó chơi đi, muốn cái thông minh lắm luôn. Phải có chiều, phải dụ vậy đó. Mới kêu ủa vậy hả, ta chơi con trời ơi, bố thông minh nha, bố thông minh như vậy đó. Vậy nó sẽ có một cái động lực giống như là mình làm như là sẽ giúp con, vừa giúp con vừa giúp mình nữa đó. Chứ tự nhiên cái bắt lại chơi con mà không có một cái lý do, không có mục đích nào hết, mà tự nhiên đi so sánh với chồng người ta rồi này kia là nó sẽ bực bội, nó cáu gắt liền. Cái chiêu này cũng hay á, chị nghĩ cũng hay á. Thế thì bây giờ nếu mà có một cái điều mà gọi là nhắn nhủ, móc ruột, móc rang, tâm huyết nói với chồng thì em sẽ nói điều gì? Nếu mà nói với chồng thì em cũng chỉ muốn nói là bây giờ thì có con rồi, cho nên là mình phải ráng mình đi làm nhiều để lo cho con thật là tốt nhất.
kiểu như con người ta có đồ chơi thì con mình nó cũng phải có, chứ mình không có thể để con mình nó thua thiệt con người ta được. Cái vấn đề giữa mẹ ruột em á với lại chồng em á, kiểu như là mình là con cho nên mẹ nói cái gì á thì cũng bỏ qua, kiểu như mẹ lớn mà cho nên mẹ nói chắc chắn phải có cái gì đúng. Cho nên nếu mình là con á thì mình cảm thấy sai thì mình cứ để đó đi. Khi nào mà mình cảm thấy được là mẹ đang vui hay là mẹ đang nghĩ về cái vấn đề khác á thì mình cứ nói là mẹ ơi cái đó có thể hợp lý hơn hay sao đó, thì tâm sự với mẹ ruột em hơn. Em sợ cái cảm giác mà hai người chiến tranh lạnh với nhau lắm. Em đứng ở giữa em buồn nhiều lắm. Thì hy vọng là qua những cái lời nhắn nhủ ngày hôm nay cũng như là câu chuyện của gia đình của em Thủy thì chắc chắn là đâu đó các mẹ bỉm sữa cũng thấy được cái hình bóng của mình ở đó, và chúng ta được chia sẻ giống như là được trải lòng qua chương trình Chat với mẹ bỉm sữa ngày hôm nay. Riêng em thì có một ý kiến là em thấy Thủy tuy là cưới chồng sớm, có con sớm sinh năm 99 thôi, nhưng mà nói chuyện rất là chững chạc. Và bản thân Thủy là một người phụ nữ mà biết cân bằng giữa bên hiếu bên tình, biết dung hòa, biết chỉ cách cho chồng làm sao để cho hài lòng mẹ mình, rất là hay, thật sự là rất là trưởng thành luôn. Em rất là thích những bạn như vậy. Và mong là Thủy và chồng này lúc nào cũng sẽ hạnh phúc và con cái ngoan ngoãn nghe lời nha. Dạ. Vâng, thưa quý vị, những câu chuyện của chúng tôi sẽ được phát sóng định kỳ vào lúc 15:20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Hy vọng là tất cả quý vị khán giả sẽ đón xem để cùng chia sẻ với các mẹ bỉm sữa. Ngoài ra chúng ta có thể xem lại tại kênh YouTube MCV Media hoặc là cổng thông tin Lớp TV. Hẹn gặp lại tất cả quý vị vào chương trình tuần sau ạ.